Ok, so xây nó kia là nhâm tôi ca upgrade laptop mini mỗi model HP. Ok, HP mini của Atom để xa seri model này hiện du nái vì seri hiện du đá nè hay thay bạn dân tôi ca upgrade SD lưu vía để xa là computer mini vì du ấy chẳng hạt đi vào viên nó viên một là end of life vậy còn đèn off nhất đó ngay tha tẹo tông nâng device bo technology một chùm nuốn cứ nó ra ca và đèn thi bao vía miền tại end of life với cứ dạp về 5 năm trong ra dạp về 5 năm cứ việc miền ca tần này thì đây thì viên là cái đi comment vào thay dạp về 5 năm rồi đại ta nó cứ dân thời ca bài áp tục vậy thì chi phiên là miền Tây Hà nó ok lớn model vía hay interface vía detail interface vía hay năng maximum vía năng capacity vía thì hay năng brand T ok brand T vía cứ 3 year ok cái năng off vía admin này đi tôi chào tới yeah việc chọc rồi em mình tên ok lấy dụng bạn mọi người cái năng này bên đây chờ này bên hạt đi SATA 3 và vía muối nó cứ ASD nữa ok đỏ mở ngọc đi cọp giảm thế vì ở đó giờ bộ aluminium anh ấy bây giờ chấm được bộ aluminium mà lòi á bộ vì mình snot ok hiện em mình tên bây giờ hàng một viên còn trong đáy vì mình đọc rồi logo brand một vía ok hay này với cứ bọc ethanol hạt đi bỏ HPG brand bỏ Adeta ok là dùng trong đơn tập viên miền ấy ngọc nghĩa nhưng mượn ngọc nghĩa ok anh ấy trong gì tích SATA bọc hạt đi nếu vì mình chỉประเภท USB 2.0 đấy vì chỉ bọc hạt đi là cái nàoประเภทUSB 3.0 ok và phải được nông nó mình đang chọn để ở phía này xài USB 3.0 ประเภท USB 3.0 คือเป็กสายจังโอเคไอ้นี่คือเอาไปวิเห็นสะอาดเหมือนเดิมโอเคมีไอ้มือบ้านโอเคไอ้จังดังมือน้องมีอะไรคลาโอเคเดี๋ยวจะอัดมีอะไรที่ออกวิมีนับปันนะโอเคแล้วทีนี้จึงจำจบวิดีโอยังจับโจSD SATA bây giờ nhấn châu màu mini laptop mình đi okay. Dân tôi cả update SD ngọt mía lên Atom mini ngọt mía ok cái bộ dân tự bắt môi trên chân ok anh sẽ hao vía một đá ấy việc nên là option rồi có mình chạy chập đôi chờ một đá lơ ấy từ phải bật lại nạ đôi chỉประเภทsmartphone nữa nhưng ai đọc sẽ khôi bạn ok đây nó còn khôi viết bên đây đấy anh ấy cứ block hạt đi thôi bao nhiêu nó ok anh ấy RAM block RAM ok lợi dụng tôi cả update SD ngọc này ní SD đây nhung bán sâu môn nâng trắng này ok thì capacity biết biểu size sub GB ok yeah copy rồi ok ở những thứ cả đặt ngọc ní lấy dân thư ca đó chương đường ọt đặc biệt chập chọp cho mùa giờ SD bao giờ nhé bữa sân thì dương ọt chập bây đó chọp cho đi tế về dân đã tới việc nhận thế vì ọt hạt nại mình chỉ click lỡ lấy dân thư ca đỏ ọt nè ok
ខ្ចៅជើងមកវាហ្នឹងគឺអត់មានច្រើនហើយយើងបាក់ដោះគឺមានតែ4គ្រាប់ឯងវាងាយស្រួលមែនតើនឹងការយើងដោះនេះឬក៏ការយើង maintenance វាទៅ PC អាតូមវាស្រួលថាពេលយើង maintenance នេះយើងខ្ជិលឈឺក្បាលដោះខ្ចៅវាច្រើនតែដោះអាថ្មចេញបើកស្ទះវាមកយើងអាច maintenance វា clean up ខ្លុំដីផងវាបានហើយស្រួលអូខេឥឡូវយើងដោះបានហើយយ៉ាអញ្ចឹងយើងដោះចេញពីសិនយើងនឹងធ្វើការចាប់ពីចូលសិនយ៉ាអូខេអ្នកនរគ្នាឃើញយើងដាក់វាណែយើងមកអូខេយើងធ្វើការចាប់ខ្ចៅហាត់នេះរបស់វាយើងមកចាំមូវាអាណែនពេកគេបាទយើងសេរីចាំយើងចាប់វាចូលគ្រប់ទាំង4ហើយចាំយើងរឺតវាចូលតែម្ដងជាពីដែលយើងអត់តន់ចាប់វាចូលអស់ទៅយើងរឺតតឹងពេកយើងពិបាកបធូរវាវិញអូខេចាប់ចូលហើយយើងចាប់ខ្ចៅជើងវាទាំងអស់គ្នាឥឡូវយើងបានចាប់រួចរាល់ហើយយ៉ាឥឡូវយើងចាប់ហើយឥឡូវតិចទៀតយើងនឹងធ្វើការ set up window លើវាអញ្ចឹងយើងធ្វើការ maintenance លើវាសិនដោយសារនៅខាងខ្លះរបស់វាមានដីមានអីអញ្ចឹងណាដោយសារយើងប្រើយូរហើយយើងដើរ maintenance លើវាអញ្ចឹងយើងនឹង maintenance វាហើយយើងនឹង set up window របស់គ្នាអូខេ